Hello mọi người nha, thì cũng lâu rồi mình không có làm video, thì hôm nay sẵn dịp mình cùng với cậu bạn của mình làm chiếc mô tô mini, thì gọi tên đúng là Mini Bike Hot Rod. Đây là bạn của mình, bạn Chiến. Chiến đang làm gì vậy? Cắt cái cụm đi để mình gắn cho cái cổ cho nó xe cho nó mượt. Chiến đang làm chén cổ nha mọi người. Thì đây là cục máy mà tụi mình sẽ dùng để làm chiếc xe này nha. Thì bây giờ mình mở ra và khởi động máy thử nha mọi người. On off đi. Đúng rồi, kéo lên, kéo lên. Rồi bây giờ giật nổ máy thử nha mọi người. Giật một cái là nổ luôn. Kéo luôn. Chưa bỏ que, chưa bỏ que. Rất là bóng luôn nha mọi người. Rồi là tắt đi Chiến. Rồi thì bây giờ mình sẽ dùng cục máy này để làm chiếc Mini Bike Hot Rod nha mọi người. Quá bốc. Quá là bốc luôn á. Máy mới kèn ha. Xịn sò. Đây là chiếc xe, cho mọi người dễ hình dung nha. Đây, cái xe nó sẽ như thế này. Đó. Xe này mình sẽ dùng hai hăng dĩa luôn nha. Đây, heo Rainbow. Thì sẵn cũng lâu lắm rồi mình không có làm video, thì sẵn dịp mình cùng với cậu bạn của mình làm một chiếc motor mini để chơi, thì mình sẽ quay lại cho mọi người xem nha. Đây, xe tụi mình đã vẽ xong hết, mình quay lên cho mọi người dễ hình dung ha. Thì tụi mình sử dụng cái động cơ này đó. Đây là tất cả đồ mà mình đã gia công xong hết rồi nha. Đây, mấy cái thứ này đều phải đi tiện và gia công hết. Mình không thích xài mấy cái đồ có sẵn vì mình cảm thấy nó không có bền. Như cái nồi này thì phải mua thôi, nhưng mà mình thích kiểu mình gia công mọi thứ á. Đây thì xe tụi mình dùng cái bánh này nha mọi người. Bánh để coi xài bao nhiêu đây. Đây này. Đây, 16 x 5. 13 nhân 5 xẹt 6. Đây cái bánh này. Bánh xe này.
ngon anh ơi. Cái con nó dài hơn anh cho nên đúng không ạ? Bậy rồi bên kia. Anh qua đó mày ngồi. Đây được nè. anh em giữ được không anh? Giờ mày đo trên cho chuẩn thôi, ở dưới cắt nhiều. Tùy ý. Nè. Đó. Được rồi. Cái này chưa xuống. Cúp vô nhiều nhiều không? Dạ dạ cúp về đi anh. Nhớ phải để lên. Không, cái nền này nó bằng lắm không? Công nhận mấy thằng Tây nó uống cái con nướng từ giấy nướng lên luôn mà ha. Là nó chỉ hàn ngay cái cổ thôi, nó không có hàn chỗ gì nào luôn. Đây nó là nó chơi khung vòm, nó vòm vậy nè. Vòm. Nó đi một vòng vậy lên nè. Nhưng mà làm khung thái thì đẹp hơn. Thái đẹp hơn. Con này đẹp hơn. Hơn anh. 61. Dạ đúng rồi 16-1. Ngồi đây luôn nha. Nghe sao, nghe sao, nghe thoải mái không? Mệt. Vừa có đăng rồi. Ừ.
Dạ đúng rồi, bò xuống. Dạ, bò xuống cho nó sát. Anh Nam cắt cho này, anh Nam cắt cho đây này, cái đây này. Dốc. Rồi bây giờ là khâu vô máy cho xe nha mọi người ơi. Đây, Chiến đang test tư thế chạy xe. Nhấc lên, nhấc lên. Đúng rồi, đúng rồi. Đây xe sau ngày hôm nay thì cũng hoàn thành được chắc 80% rồi mọi người. Thì bữa sau mình còn hàn thêm một cái đồ gác chân ở đây, hàn chân trống, hàn gì nữa ta, một con ốc để tăng giảm máy đây để mình tăng sên. Cái gì nữa Chiến? Đi dây ga. Đi dây ga, dây thắng. Đây chưa có ga thắng gì cả. Đi dây ga thắng là một cái miếng cắt lai dây, hay một miếng để hàn lên, hàn từ đây xuống đây nữa để cho nó cứng cái cổ á. Hiện tại cổ nó cũng hơi mềm. Đây mình hàn thêm mấy cái cục chặn ở đây nữa để cho cái bánh mình nó lúc nào nó cũng ngay chính giữa. Bánh xe là 4 cục. Đây và đi ra làm yên nha mọi người. Đi làm yên nữa, xe này chưa làm yên. Rồi tạm thời là như vậy ha, cũng 80% rồi. Kết thúc ngày hôm nay.